Hít vào, tôi biết ơn giấc ngủ chất lượng tối qua. Thở ra, tôi biết ơn vì mình được thức dậy mỗi sáng. Tôi biết ơn đôi mắt cho tôi nhìn ngắm vẻ đẹp của bình minh. Tôi biết ơn đôi tay giúp tôi cảm nhận được sự bình yên từ vạn vật. Tôi biết ơn sự yên tĩnh đang xoa dịu tâm hồn tôi. Tôi biết ơn thời gian dành cho bản thân vào buổi sáng. Điều đó giúp tôi thư giãn, thông dong và tự do. Tôi cảm ơn tia nắng đầu tiên cho tôi cảm nhận những điều tươi vui và đầy hy vọng. Xin gửi lòng biết ơn sức khỏe và cơ thể tôi. Tôi biết ơn sức khỏe cho tôi một buổi sáng chất lượng. Tôi cảm ơn sự dẻo dai và khỏe mạnh của xương giúp tôi vận động thoải mái. Tôi biết ơn lá phổi cho tôi hít thở không khí trong lành. Tôi biết ơn trí óc cho tôi tư duy mạch lạc và ý tưởng tuôn chảy. Tôi biết ơn sớm mai cho tâm hồn tôi luôn dễ chịu và thư thái. Tôi biết ơn những bài thiền giúp tâm hồn tôi thanh lọc và bình an. Tôi cảm ơn sự tươi mới của ban mai cho tôi thêm nhựa sống. Hít vào, tôi biết ơn những người thân yêu. Thở ra, tôi biết ơn vì mình luôn được bao bọc trong tình yêu thương. Tôi biết ơn những lời nói và tiếng cười. Tôi biết ơn những cái ôm và những cái bắt tay ấm áp. Tôi biết ơn những lời thăm hỏi ân cần và cử chỉ chăm sóc dành cho tôi. Tôi biết ơn vì mình luôn có ai đó để quan tâm và yêu thương. Tôi biết ơn vì mình có những người thân yêu để chia sẻ buồn vui. Tôi biết ơn mỗi khi khó khăn, luôn có những cánh tay vịn đỡ. Tôi biết ơn điểm tựa quý giá từ gia đình giúp tôi có thể tiến xa hơn trong cuộc sống. Xin gửi lòng biết ơn đến những điều giản dị. Tôi biết ơn tiếng chim hót vui tai. Tôi biết ơn những bông hoa mọc dại bên đường. Tôi biết ơn sự hồn nhiên của trẻ con. Tôi biết ơn sự thuần khiết trong ánh mắt những động vật nhỏ. Tôi biết ơn lời chào và nụ cười từ những người xa lạ. Tôi biết ơn những ân cần và thăm hỏi từ những người quen. Tôi biết ơn nhịp sống sinh động của ngày mới. Tôi biết ơn những điều nhỏ bé giúp tôi tận hưởng cuộc sống đầy đủ và trọn vẹn. Hít vào, tôi biết ơn thời gian của mình. Thở ra, tôi cảm ơn mình luôn có những thời giờ chất lượng trong cuộc sống. Tôi biết ơn cơ hội học hỏi có mặt ở khắp mọi nơi. Tôi cảm ơn thời gian đọc các quyển sách bổ ích. Tôi biết ơn những giây phút lắng nghe lời khuyên từ những cộng sự và bạn bè. Tôi biết ơn thời gian tập trung cho tôi năng suất làm việc hiệu quả. Tôi biết ơn thời gian rảnh rỗi để tôi thực hiện những điều tôi yêu thích. Tôi biết ơn thời gian dành cho những người tôi quan tâm và quý trọng. Tôi biết ơn thời gian thảnh thơi để tôi có thể cân bằng cuộc sống. Hít vào,
Tôi biết ơn công việc và đam mê. Thở ra, tôi biết ơn vì mình luôn mang đến giá trị cho người khác. Tôi biết không có gì vui bằng việc được cống hiến và cho đi. Tôi biết ơn công việc cho mình được học tập và phát triển. Tôi biết ơn nguồn thu nhập không ngừng chảy về phía tôi. Tôi biết ơn những áp lực tích cực thúc đẩy tôi luôn tiến về phía trước. Tôi biết ơn niềm đam mê giúp tôi làm việc không mệt mỏi. Tôi biết ơn những thành tựu nhỏ bé khi tôi hoàn thành những việc cần làm mỗi ngày. Tôi biết ơn công việc cho tôi thấy ý nghĩa lớn lao của cuộc sống. Tôi biết ơn công việc cho tôi ngày một trưởng thành và sống tốt đẹp hơn. Xin gửi lòng biết ơn đến những vật chất mà tôi đang có. Tôi biết ơn đồ đạc cho tôi cuộc sống tiện lợi và thoải mái. Tôi biết ơn những thiết bị và công cụ giúp tôi học tập và phát triển. Tôi biết ơn những phương tiện giúp tôi di chuyển dễ dàng và nhanh chóng. Tôi cảm ơn những vật dụng cần thiết trong sinh hoạt. Tôi cảm ơn những đồ vật mà mình không còn cần đến. Tôi nguyện trân quý từng vật dụng mà mình sở hữu và cẩn thận giữ gìn. Hít vào. Tôi biết ơn những thử thách bất ngờ thú vị. Thở ra, tôi biết ơn khó khăn cũng như những điều không được như ý. Tôi biết mình luôn đối diện với khó khăn bằng tư duy tích cực. Tôi biết ơn thử thách cho tôi rút ra bài học kinh nghiệm. Tôi biết ơn những lần thử sai hay thất bại để tôi học đức tính khiêm nhường. Tôi biết ơn những vấp ngã cho tôi học đứng lên vững vàng và đi tới thành công. Tôi biết ơn vì nếu không có khó khăn, tôi sẽ không biết trân trọng thành tựu. Tôi biết ơn những gì đã mất để trân quý cái mình đang có. Tôi biết ơn những thử thách cuộc sống giúp tôi trở nên kiên cường và mạnh mẽ. Hít vào. Tôi biết ơn những thói quen nhỏ bé. Thở ra, tôi biết ơn các thói quen lập trình cho tôi một cuộc sống không mệt mỏi. Tôi biết ơn những hành động liên tục để tôi nâng cao chất lượng cuộc sống. Tôi biết ơn thói quen tập thể dục mỗi buổi sáng. Tôi biết ơn thói quen ăn uống lành mạnh. Tôi biết ơn vì những thói quen nhìn thấy những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Tôi biết ơn thói quen thu hút suy nghĩ tích cực. Tôi biết ơn thói quen viết ra suy nghĩ để tôi hiểu mình và bình an hơn. Xin gửi lòng biết ơn buổi sáng tràn đầy niềm vui và hy vọng cho cuộc sống. Tôi biết mình luôn có ai đó để quan tâm và yêu thương. Tôi biết ơn vì mình luôn có những bất ngờ và khó khăn đang chờ đợi phía trước. Tôi biết ơn những điều giản dị và nhỏ bé. Tôi biết ơn lòng tốt và những nhiệt tình thuần khiết. Tôi biết mình có một ngày dài phía trước để sống và cống hiến. Cảm ơn bạn ngày hôm nay của tôi. Cảm ơn bạn. Cảm ơn bạn.